Yo, xin chào tất cả các bạn. Không biết là tầm này các bạn ăn Tết như thế nào rồi nhỉ? Lì xì đầy túi rồi đúng không? Nhân dịp năm mới, chúc các bạn một năm mới an khang thịnh vượng, tỷ dụ như mơ, triệu triệu bất ngờ, ngập tràn hạnh phúc. Và trong video ngày hôm nay, tôi sẽ chơi một cái bản mod, nó đang được gọi là cái bản mod khó nhất hiện tại. Bản mod này ví dụ như một con Wyvern, nó sẽ có tốc độ bay nhanh, giống như một Racing Boy vậy đó. Hay thậm chí là một con Dilopho, nó sẵn sàng nuốt chửng tôi bất cứ lúc nào. Và cũng có thể là một con Dodo, chỉ với 2 mổ thôi là đã có thể tiến tôi lên bản đếm số rồi. Chỉ số và cấp độ của bọn thú bên trong cái thế giới này nó không giống như cái phiên bản bình thường. Làm sao để tôi có thể sống sót bên trong một cái thế giới như thế? Thì ngay bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Tôi spawn ở một cái bờ biển khá là vắng vẻ. Chỗ này thì không có bóng người, chỉ có một làn da đen hớt cục than vì cháy nắng của tôi nổi bật nhất ở đây. Tranh thủ lúc nó vẫn còn an toàn, tôi kiếm ít tài nguyên để làm công cụ cái đã. Con thú đầu tiên tôi gặp là một em Parasau, và để thuần hóa được nó thì tôi sẽ cần phải có cấp độ 25 cơ. Sau đó thì đút trái cây cho nó ăn là được. Đây là tính năng của mod DLX đó anh em ạ. Đây nó còn một con Iguanodon nữa. Cấp của nó là 3232 luôn cơ. Tôi hiểu tại sao cái mob này nó lại được gọi là cái mob khó nhất hiện tại rồi. Cấp độ của bọn thú trong này nó sẽ cao, còn bản thân tôi thì sẽ bị hạ xuống, thậm chí là còn thấp hơn cả mặc định cơ. À đây rồi, một con Dilophosaurus. Chắc con này hiện tại là tôi có thể dễ bắt nạt nhất đây. Tôi làm một cái giáo rồi lao đến xiên nó. Ê nhưng mà khoan, sao con này nó to thế nhở? Ôi rồi toang rồi, chọc nhầm chó rồi anh em ơi. Nó là một con Apex Dilophosaurus. Cấp của nó là 640 luôn. Nó là dòng Apex luôn mà. Cái thế giới này nó khắc nghiệt quá. Chắc là tôi chỉ có thể bắt nạt được Dodo thôi anh em ạ. Và ở đây thì tôi có thấy một con Dodo. Màu sắc của nó thì trông khá là lạ. Tôi không nghĩ nhiều lao vào xiên nó luôn. Ôi, con Dodo này nó biết cắn lạ luôn mà. Vợ tôi từng nói là con nào có ngoại hình màu mè thì con đó nó sẽ rất là nguy hiểm. Và đúng thật là vậy. Đó là một con Apex Dodo. Nó mổ cho tôi 2 cái chết luôn mà. Và chưa hết đâu. Vừa hồi sinh lại là tôi gặp một đàn Pegomastax. Trên người tôi thì còn mỗi cái khố thôi, mà nó cũng cố giật cho bằng được. Giật xong thì lại bị gãy chân. Thật sự khá là bất lực với cái tình cảnh này. Tôi thì chuyển sinh luôn chứ còn làm gì nữa. Đây lại là một con Dilopho khác nữa. Và lần này thì tôi sẽ phóng lao vào nó, rồi dụ nó xuống dưới nước để hành sự. Nhưng đó chỉ là lý thuyết thôi anh em ạ. Còn thực hành thì con Dilopho nó bảo méo nha. Sau 7749 lần chuyển sinh, tôi dạt vào một cái bờ biển cát trắng. Tưởng chừng nó sẽ là an toàn, nhưng khi vừa mới quay lại đằng sau và nhìn thấy 2 con Allosaurus thì niềm tin và hy vọng của tôi nó dập tắt luôn. 2 con này màu sắc của nó lấp lánh như đèn Noel luôn. Đứng nhìn thêm một chút nữa chắc là khỏi chạy luôn đấy. Tôi thì tốt nhất là chạy trước đi cho nó lành. Ê, ở đây có đâu này. Trong con đâu này thì nó không có to nha. Nó nhỏ hơn con lúc nãy. Và khi tôi tấn công nó cũng không tấn công lại luôn. Đây mới đúng là đâu mà tôi biết này. Và khi tôi giết bọn này thì nó lên cấp độ khá là nhanh. Tôi đi săn một vài con tiện để cày cấp luôn. Tôi phát hiện ra một con Triceratops. Nó là một con thú baby luôn. Muốn thuần hóa được nó thì vẫn phải yêu cầu là cấp 75 cơ. Cấp độ của tôi hiện tại thì chỉ mới có 29 thôi. Tôi sẽ tranh thủ đi giết một vài con đâu nữa để cày cấp. Nhưng nó chẳng có gì là thuận lợi khi gặp bọn thích hội đồng như là Compi cả. Tôi nghĩ là tôi phải làm một cái gì đó rồi. Không thể để chúng nó hành hạ như thế này được. Tôi mở bảng công thức ra và tìm ngay chữ DOX. Nó hiện ra khá là nhiều thứ trong này. Và thứ mà tôi cần tìm hiểu đầu tiên đó chính là cuốn sách này. Nó là một cuốn sách hướng dẫn. Nó giống như là một cái cuốn sách wiki của cái map này vậy. Nguyên liệu chế tạo nó khá là rẻ, chỉ một fiber với một da là được rồi. Sau khi chế tạo xong thì đặt vào cái ô tay trái như này. Đặt vào ô tay trái xong, nó sẽ hiển thị chữ bấm chuột phải để mở. Đây là bảng hướng dẫn và thông tin của map DOX đó. Ở cái phần đầu tiên bên trái, đó là phần thông tin nâng cấp giáp. Và cái dòng đầu tiên bên trong đó là cái giáp vải. Bộ giáp này thì có khả năng chống côn trùng. Và đặc biệt nó sẽ tăng 300% kinh nghiệm cho người chơi và thú mới lớn. Tức là khi mặc cái bộ này lên, sau đó là đi cày cấp cho thú mới nở thì kinh nghiệm nó sẽ lên rất nhiều. Sức chống chịu của nó thì không cao lắm đâu, chỉ khoảng 25% mỗi phát cắn thôi. Và cái bộ đồ này thì chỉ có thể kiếm được ở những con thú hoang như là Apex Bram. Bộ thứ hai là bộ giáp chitin. Bộ giáp này thì có khá là nhiều ưu điểm. Nó sẽ giảm máu và thức ăn khi đứng gần mấy con thú đang nuôi, tức là mấy con thú vừa mới nở ra đấy. Ngoài những ưu điểm bất lợi thì có vài đặc điểm khá là hay, như là giảm cháy bỏng và có hiệu ứng hồi phục nhanh hơn. Có lẽ là tôi nên chơi đến đâu thì đọc thông tin tới đó thì sẽ hợp lý hơn đấy. Còn chưa biết là tôi có thể tìm được cái bộ giáp nào nữa cơ mà. Và ngay bên dưới cái mục nâng cấp giáp, đây là hướng dẫn triệu hồi thú. Mấy con thú này giống như là mấy con boss vậy á. Yêu cầu của nó là phải kiếm đủ nguyên liệu và bắt một con Bram Compi, sau đó là bỏ nguyên liệu vào trong người con Compi đó là nó sẽ triệu hồi ra một con đúng theo nguyên liệu đã bỏ vào.
Bên dưới là các bảng hướng dẫn thông tin tiến hóa. Ở ngoài tự nhiên không chỉ là có những con thú thông thường, nó còn một loài tên là Pygmy nữa. Nó sẽ là một loài khác. Khi bắt nó thì sẽ có thể tiến hóa được. Và khi tiến hóa lên thì nó sẽ có thể mạnh hơn. Giống như cái bảng hướng dẫn này nó đã nói. Mỗi lần tiến hóa thì có khả năng nó sẽ ra một cái dạng khác nhau. Nó giống như là Pokemon vậy đó. Mod này tính ra có nhiều cái là thú vị ghê. Và nó còn khá là nhiều thứ mà tôi sẽ cần phải tìm hiểu từ từ đấy. Mục tiêu chính của tôi bây giờ là phải đi tìm một con gì đó để thuần hóa trước cái đã. Nhưng trước tiên thì sẽ phải cày điểm cho bản thân trước. Và cày điểm bằng cách là hành hạ bọn Dodo thôi. Ở bên trong cái túi đồ xác của mấy con Dodo Apex, nó có cho một vài món gì đó. Tôi nghĩ nó sẽ có tác dụng về sau này đấy. Sau khoảng 30 phút farm bọn thú trên cấp 1000 thì tôi hiện tại đã lên được cấp 83 rồi. Bây giờ thì đã đủ chừng để thuần hóa một vài con thú rồi. Ở ngay đây có 2 con Triceratops, có lẽ là tôi sẽ bắt cả hai luôn. Thuần hóa bọn này cũng khá là dễ thôi, đút trái cây cho bọn nó là xong rồi. Khi tôi vừa bắt xong 2 con đó, tôi cảm thấy hơi lạnh gáy. Quay lại thì thấy có một kẻ lạ mặt phía sau. Nó là một con Shadowman. Trước khi nó nhìn thấy tôi ra lệnh cho 2 con thú của tôi lao đến tấn công trước. Nhưng chỉ vừa mới chào sân thôi là 2 con thú của tôi đã thành bữa ăn của nó rồi. Con Shadowman này nó khỏe vãi chưởng luôn ấy. Nó ăn xong 2 cái xác đó thì bắt đầu nó nằm ngủ. Bây giờ mà tôi thuần hóa được nó thì có phải là tuyệt vời lắm không? Tôi chạy vòng ra phía sau nó để tìm cách cho nó ăn. Nhưng vừa đúng lúc nó tỉnh ngủ, nó ngửi thấy mùi thơm như thịt bò của tôi. Và tôi đã biến thành bữa ăn xế chiều cho nó luôn. Tôi thì lại phải về với cái máng lợn rồi. Lại phải đi săn Dodo tiếp thôi. Tôi thuần hóa ngay một con Pteranodonsaurus, lắp cho nó một cái yên cưỡi luôn. Và thế là tôi thoát được cái kiếp nạn chạy bộ và bị hành hạ dưới đất rồi. Bây giờ thì lên đường đi kiếm một nơi nào đó để làm nhà thôi. Trên đường đi tôi có gặp một cái thính đỏ. Bên trong có vài món đồ cũng khá là ngon. Trong đó có một cái cưa máy. Chỉ cần chế thêm một ít xăng thôi là không lo thiếu gỗ luôn. Tôi bay khắp nơi thì quay lại cái vị trí trước đây tôi chơi Rimorphia mà tôi đã từng ở. Chỗ này cái khoảng đất nó khá là bằng phẳng. Và tài nguyên chỗ này thì đầy đủ luôn. Tiện đây tôi lấy một ít crystal để làm ống nhòm. Đang farm ngon thì mấy con chó hoang nó thấy. May là tôi còn phản xạ kịp chứ không là thành bữa tối cho nó rồi. Lúc sau khi tôi vừa làm được cái ống nhòm thì có một con Sabertooth nó lao tới. Tôi cũng đang không hiểu tại sao nó cắn đau như thế. Con Pte của tôi gần chết luôn mà. Đúng là thú hoang bên trong cái mob này nó phải là một cái gì đó đấy. Không đùa với bọn nó được đâu. Khu vực này thì nó khá là đẹp, nhưng tôi cảm giác nó không được an toàn cho lắm. Tôi vẫn nên đi kiếm một nơi nào đó khác để làm nhà thì sẽ tốt hơn đấy. Nếu mà kiếm được cái hang hốc thì càng tốt. Trên đường đi tôi vô tình lọt vào cái mắt xanh của con Wyvern. Con này nó bay nhanh vãi chưởng luôn đấy. Tốc độ bay của nó phải nói là tốc độ bàn thờ luôn. Tôi còn chưa kịp làm gì nó đã dí sát đít rồi. Và nó là một con Apex Ember Crystal Wyvern. Cấp độ là 1456. Quá khủng khiếp. Tôi hồi sinh lại ở bãi biển cũ và thuần hóa lại một con thú bay mới, rồi lại lên đường đi tìm chỗ làm nhà tiếp. Ôi, ở đây có một con Apex Drake này. Nó đớp có 2 phát thôi là chết luôn con Bronto. Cỡ đó mà tôi xuống một phát là một đớp thì thừa đấy. Tôi tốt nhất là kệ nó đi, không nên chọc chó nữa anh em ạ. Và tôi có tìm được một cái chỗ làm nhà khá là đẹp. Nó là bên trong một cái công trình bỏ hoang. Chỗ này cao ráo khá là hợp lý, nhưng đen một cái là không đặt được cái foundation xuống. Có lẽ là phải đi kiếm một nơi nào đó khác rồi. Đây rồi, cái chỗ này thì cũng không xa chỗ kia cho lắm. Nó cũng là một cái công trình bỏ hoang. Chỗ này thì chỉ toàn là thú ăn cỏ thôi. Khu vực thì cũng tương đối là bằng phẳng và có thể đặt được cái foundation xuống luôn. Tôi sẽ bắt đầu dựng nhà ở đây luôn nhá. Sau hơn một tiếng thiết kế và xây dựng thì đây là căn biệt thự của tôi đây. Nó phải xứng đáng là 10 trên 10 luôn. Không có một điểm nào có thể chê được luôn. Nội thất trong nhà thì tôi sẽ đặt 3 cái lò nung trước, một cái campfire để nướng thịt và một cái bàn smithy. Nhà cửa tạm thời thì cứ như thế trước đã. Và tôi có làm một cái máy tìm thú. Bây giờ tôi sẽ đánh dấu một cái vị trí của một con Pygmy. Tôi cũng đang tò mò xem cái hình dạng của thú tiến hóa nó như thế nào. Nó cũng không xa lắm đâu, chỉ khoảng 1300 mét thôi. Con Pygmy này là một con Argentavis. Ngoại hình của nó thì trông giống một con baby thôi. Theo như ống nhòm thì không có thông tin nào có thể thuần hóa được cả. Nhưng dựa theo sách thì tôi sẽ cần phải chế tạo cái món này. Nó là DOX thêm minh treat. Nguyên liệu là 4 loại rau củ quả và một quả trứng Apex Dodo được phối ra. Vậy là tôi sẽ cần phải làm cái chỗ trồng cây và nuôi một cặp Dodo để lấy trứng. Tôi quay về nhà đặt 4 miếng sàn xuống, rồi đặt lên trên đó 4 cái ô trồng cây. Sau đó là nối ống nước cho nó. Ngay bên dưới chân nhà tôi thì là một cái hồ nước, nên là chắc chắn là nước không bao giờ thiếu luôn. Và tôi cũng có lắp một cái mái nhà kính cho nó để nó năng suất hơn. Để trồng được cây thì tôi sẽ cần phải có phân. Phân thì chắc là phải đi bắt một cái máy ẻ Phiomia rồi. Mấy con thú bên trong cái mob này được cái là có vài loài không cần phải bắn ngủ, chỉ cần đút ăn là có thể bắt được rồi.
Tiện thể thì đi bắt thêm 2 con Apex Dodo nữa. Con Apex Dodo thì nó hơi to, tôi bế nó lên mà cái đầu của tôi chui vào cái lỗ nhị của nó luôn mà. Trông nó kinh vậy. Hiện tại thì vấn đề trồng cây thì cũng đã xong rồi, chỉ cần chờ thành quả thôi. Trong lúc đó thì tôi đặt một cái máy sâu terminal và cài đặt chế độ cho nó là tự động nhặt trứng, rồi cho 2 con Dodo ra cho nó lùm xùm. Trong lúc chờ đợi thì tôi phát hiện ra ngay dưới chân nhà tôi có một con kiến khổng lồ. Tôi mang cái súng bắn lưới xuống để trói nó, rồi dùng cây cưa máy để cắt và đít nó. Cây cưa máy sát thương nó không cao nhưng được cái là nhanh. Khi nó chết, bên trong túi đồ của nó tôi lấy được một cái artifact, một ít chi tin, một cái áo chi tin và một cái quặng gì đó. Tính ra con này nó không khác gì là một con boss mini luôn đấy. Ở đây tôi thấy có một vài cái túi, bên trong đó có 2 cái loại quặng mà tôi đang cần. Quặng này thì chỉ có giết bọn Apex nó mới rớt ra thôi. 2 cái quặng đó là tôi đang cần để chế tạo cái bàn này đây. Đây là cái bàn chế tạo của mod DOX. Muốn chế tạo cái món thuần hóa thì phải chế tạo cái bàn đó trước. Đây, nó là cái bàn này đây. Bên trong cái phần chế tạo của cái bàn, tôi có thể chế tạo được cái món ăn thuần hóa của mod DOX. Bọn Dodo thì hiện tại nó đẻ hơi lâu, để có thể có được cái số lượng trứng nhanh hơn. Tôi cho một con nó phối với nhiều con một lúc để tăng năng suất trứng đẻ ra nhiều hơn. Sau khi đã có được cái món DOX thêm minh chít, tôi đi kiếm ngay một con Agent Pygmy. Tôi dùng súng bắn lưới để trói nó lại, rồi bỏ đồ ăn vào trong người nó để thuần hóa. Mỗi lần nó ăn thì nó sẽ hiển thị lên cái dòng chữ ở ngay trên màn hình. Hiện tại thì vẫn là đang chưa thành công, chờ cho đến khi nào có cái dòng chữ thành công là được. Tôi có làm một cái lồng bẫy để nhốt nó lại, để không cho nó bay lung tung nữa. Nhưng mà hình như con này nó bị làm sao ấy. Tôi cho nó ăn hết 50 cái luôn mà vẫn không thành công. Con đó nó bị dính lời nguyền gì rồi. Tôi đi tìm ngay một con khác và vẫn dùng cái cách đó, bắn lưới để trói nó lại rồi cho nó ăn. Và khi ở gần mấy con Pygmy này thì phải hết sức cẩn thận. Khi ở gần con Pygmy, nó sẽ xuất hiện một con khỉ để bảo kê nó. Đấy, vừa mới nói xong là nó xuất hiện luôn này. Con này nó khá là ghê, nó sẽ cầm phân để ném tôi đấy. Dính một cục phân đó thôi là cúc luôn đấy. Nhìn cấp độ của nó là hiểu rồi. Và khi con này nó dí là nó sẽ dí cho đến chết. Tức là tôi có ở đâu thì nó vẫn dí cho bằng được. Tôi sẽ phải tìm một cái góc nào đó và để cho nó kẹt ở đó thì mới có thể an toàn được. Bay lượn lờ cũng khá là lâu. Tôi tìm được một cái thác nước, cái vách núi chỗ này nó dựng đứng luôn, dụ cho nó đi kẹt vào trong đó. Nhờ cho cái vách núi nó cản lại là tôi sẽ an toàn thôi. Thế này thì khỏi dí nữa luôn. Và con Pygmy thì cũng đã thuần hóa xong rồi này, chứng tỏ là cái con trước đó nó bị gì rồi anh em ạ. Trên đường bay về nhà, tôi gặp một con rồng nước, ngay bên dưới nó có một cái tổ trứng luôn. Cái máu trộm trứng của tôi lại nổi lên rồi. Nhưng mà xung quanh quả trứng nó khá là nguy hiểm. Tạm thời thì biết thế đã. Bây giờ về nhà xem cách tiến hóa con Pygmy đã. Đây là những viên kẹo để tiến hóa con Pygmy của tôi đây. Nguyên liệu của nó thì có vẻ như là tôi chỉ thiếu mấy cái miếng thịt đùi thôi. Muốn kiếm được mấy cái miếng thịt đùi này thì phải đi farm thú hoang ngoài kia. Nhà tôi thì hiện tại thì không có con thú nào có khả năng là có thể tấn công được cả. Tôi nghĩ là tôi sẽ tìm cách để trộm những quả trứng kia trước anh em ạ. Khi tôi quay lại xài xuống cái ổ trứng, chưa kịp sờ mà chưa kịp nhìn gì luôn thì con Wyvern nó đã quay lại nó dí rồi. Có vẻ tiếp cận được cái quả trứng là khó đấy chứ không dễ đâu. Một lúc sau bất ngờ xuất hiện một con Titan Rodent. Máu của nó là 34 triệu. Nó bay ngay trên đầu tôi luôn. Nó có vẻ như là không muốn tấn công tôi, nhưng khi bay gần nó, tôi bị dính cái hiệu ứng lạnh. Theo thông tin ống nhòm thì không bắt được. Khả năng con đó sẽ phải đánh nhau chứ không phải để bắt đâu. Sau khi lượn lờ một hồi, tôi quyết định là lao xuống để lấy trứng luôn. Nhưng cái ổ trứng thì nó hơi nhỏ. Lúc tôi nhảy ra khỏi yên thì bị rớt xuống dưới. Chưa kịp leo lên thì con Wyvern nó đã quay lại rồi. Lần thứ hai quay lại, tôi đu dù từ trên núi xuống. Trông có vẻ cũng khá là hợp lý. Nhưng mà... ấy á, tôi không để ý cái dòng chữ này. Nó bảo tôi là chưa đủ cấp độ để lấy cái quả trứng đó. Nó yêu cầu là 172 cấp cơ. Bảo sao tôi loay hoay mãi trong cái tổ mà không lấy được. Cày vãi trưởng. Có lẽ là tôi sẽ cần phải tìm một con gì đó khác có khả năng tấn công. Ở đây có 2 con, Apex Rex và Apex Indominus Rex. Nhưng hiện tại thì tôi lại không còn một con thú bay nào để có thể di chuyển xa được. Phải bắt tạm một con gì đó trước đã. Ui, bên dưới kia có một con khỉ đột kìa. Tôi nhìn thấy nó được từ cái khoảng cách này, chắc chắn nó không phải là một con dạng bình thường đâu. Nhưng mà cũng may là nó không xuất hiện trên khu vực nhà tôi, chứ không là tan nhà nát cửa luôn đấy chứ. Tôi xuống phía dưới kiếm một con thú bay để bay tạm thì có gặp con Pego Mustang. Đang lúc chơi đùa giải trí với nó thì không biết từ đâu xuất hiện Snowball. Nó rớt thẳng vào đầu tôi luôn. Chết luôn tại chỗ mà. Lúc tôi quay lại chỗ đó thì lại không thấy gì cả.
như kiểu ma vậy á. Nhiều khi chết mà không hiểu lý do tại sao mình chết nữa cơ. Ở phía bên kia bờ sông, tôi thấy một con Apex Pte. Tầm này tôi nghĩ là tôi sẽ cần phải bắt một con Apex thì nó mới có thể bảo kê tôi đi xa được. Tôi vừa mới bắn lưới nó rồi, giờ thì dùng cái nỏ móc bám để đu sang bên đó cho nó an toàn. Chứ cái dòng sông này mà bơi qua thì thành mồi cho cá mất. Nhưng mà khi vừa mới qua đến nơi thì lại bị con Chodo nó nhìn thấy. Không hiểu nó xuất hiện từ đâu ra luôn. Nó lại là thú Apex nữa chứ. Thế thì chịu rồi. Lúc sau quay lại thì tôi thấy một con Shadowman đang nằm ngủ ở đó. Tôi định chạy lại cho nó ăn miếng thịt cừu. Ai ngờ vừa đúng lúc nó tỉnh dậy luôn. Khó khăn lại chồng chất khó khăn rồi. Lần thứ 3 tôi quay lại thì mấy con khốn đó nó đã chạy đi đâu hết rồi. Nên nhờ thế mà tôi bơi qua dễ dàng hơn. Ở đây chỉ còn một con Rex thiếu nhi thôi. Nó còn đang là thiếu nhi nên là cũng không lo lắm đâu. Giờ thì có thể thành thơ an toàn bắt con Pte này rồi. Tôi bắn lưới nó xong, tôi cẩn thận đặt cho nó thêm một cái cũi nữa, để khi nó tháo được cái lưới ra thì nó không có thoát được. Sau khi thuần hóa xong, tôi mang nó về nhà gắn cho nó cái yên cưỡi, rồi bắt đầu lên đường đi kiếm một con gì đó để thuần hóa. Lúc này thì tôi có bay ngang qua cái chỗ trứng rồng nước. Tôi có nhìn lại cấp độ của tôi thì nó cũng vừa đủ để lấy cái quả trứng đó rồi. Con rồng nước thì lại không thấy nó đâu cả. Nhờ thế mà tôi xuống tổ của nó và lấy trứng một cách dễ dàng luôn. Chắc bọn nó bị tôi phá nhiều quá nên là chán bỏ đi rồi. Giờ còn không nhìn thấy hình dáng của con nào ở đây luôn mà. Trên đường đi thì tôi có tiện tay bắt thêm một con Pygmy nữa. Con này thì không có bắn lưới được nó. Bắn lưới không được là nó quay sang nó đấm tôi luôn mà. Tôi nhanh tay bỏ thịt vào trong túi đồ nó để cho nó ăn luôn. Sau đó là bay lên trên cao. Chứ ở gần con Pygmy này quá lâu thì thằng bảo kê của nó sẽ xuất hiện đấy. Ui, may chưa? Vừa đúng lúc luôn nhá. Giờ thì phải dụ cho nó đi xa trước đã. Sau khi dẫn dụ con bảo kê đi chơi xa một lúc tôi quay lại chỗ con Pygmy thì nó cũng đã ăn xong rồi. Bảo cho đi xa thì thực ra con đấy nó đi chưa xa lắm đâu. Nó cũng vừa quay lại rồi kìa. Như vậy là nhà tôi đã có 2 con Pygmy rồi. Tôi sẽ phải tranh thủ đi kiếm tài nguyên để tiến hóa cho nó thôi. Nhưng trước tiên thì tôi sẽ phải ấp quả trứng rồng này trước đã. Biết đâu được khi con rồng này lớn thì tôi có thể cưỡi nó bay được luôn thì sao. Có con này mang đi farm thì cũng tốt mà. Con rồng nước này có cái quả màu da khá là mát mẻ. Nhưng tôi thì lại không thể chờ cho nó lớn được. Tôi cho nó uống cái thuốc tăng trưởng để nó có thể lớn ngay lập tức luôn. Nhưng khi nó lớn thì tôi lại không thể cưỡi được. Đứng chờ một lúc thì nó xuất hiện một cái dòng chữ. Nó nói hiện tại thì tôi chưa thể cưỡi được nó. Và để cưỡi được nó thì tôi sẽ cần phải kiếm một cái món đồ cho nó. Nó là cái món Bram Kibble ấy. Để kiếm được cái món Kibble đó, tôi sẽ phải giết mấy con thú. Nó có tên là Bram Will. Những con thú đó cũng là những con thú tiến hóa, nhưng nó là thú hoang. Bọn thú đấy cũng khá là mạnh đấy. Cũng không phải là thứ dễ chơi đâu. Tôi nghĩ là tôi sẽ đi săn bọn Golden trước. Bọn nó sẽ cho tôi rất nhiều thịt đùi. Có thịt đùi thì tôi sẽ có thể tiến hóa được mấy con thú của tôi. Trong máy dò tìm thú thì tôi có tìm được con Golden Dodo. Khi tôi vừa đến cái vị trí của nó nhìn thấy tôi như nhìn thấy ma vậy đó. Cứ cắm đầu cắm cổ bỏ chạy thôi. Tôi có dùng súng bắn lưới để trói nó lại, nhưng mà trói không được. Tôi thì đành phải cưỡi con Pte lao và cắn luôn thôi. Cắn được mấy cái thì nó tạo ra cái hiệu ứng hào quang gì đó, xong nó dịch chuyển đi mất tiêu luôn. Tức là nó dịch chuyển biến mất khỏi cái bản đồ này luôn ấy. Tôi còn không tìm thấy nó bên trong cái máy tìm thú nữa luôn. Ủa là sao ta? Bên trong máy tìm thú bây giờ chỉ còn có 2 con Golden thôi. Lúc tôi bay đến chỗ con thứ 2 thì nó cũng biến mất tiêu luôn. Cứ biến mất như này thì làm sao mà săn nhỉ? Cũng chẳng biết phải làm sao cả. Thôi thì đi săn tạm mấy con Apex vậy. Ở đây thì tôi có tìm được con Apex Phimomia. Bình thường con lợn này sẽ không tấn công lại đâu, nhưng đây thì nó cắn lại luôn. Sát thương nó gây ra ngang bằng với con Pte của tôi luôn mà. Lúc giết nó xong thì nó cho tôi một vài món đồ cũng khá là ngon. Trong đó có khẩu súng lục này. Khi bắn vào một cái mục tiêu nào đó, nó sẽ tạo cái hiệu ứng cầu vồng lên cái mục tiêu đó. Con thú bị bắn trúng, nó chạy đến đâu là đít của nó nhả khói 7 màu luôn. Trông cũng khá là vui đấy. Nhưng tôi nghĩ là khẩu súng này nó sẽ còn nhiều công dụng khác nữa cơ, chứ không phải là để bắn vui như này đâu. Sau đó tôi có đi tìm một con Golden khác. Lần này thì tôi có tiếp cận được nó, nhưng mà nó bay nhanh quá, không thể nào đuổi kịp được luôn. Đuổi không kịp nó thì làm sao mà gây được sát thương cho nó. Nó bay với cái tốc độ bàn thờ luôn mà. Không còn cách nào khác thì tôi lại đành phải chơi cái trò hên xui. Tôi dùng súng bắn lưới đứng từ bên dưới bắn lên, và vô tình thì cũng đã trói được nó. Tốn cũng khá là nhiều lưới thì bắn trúng được đấy. Nhưng khi tôi vừa lấy con Pte ra, định bay lại gây sát thương lên cho nó, thì con Golden lại biến mất tiêu. Thề luôn ấy, khó thật sự. Trong máy của tôi bây giờ chỉ còn 1 con nữa thôi. Tôi sẽ đánh dấu nó và đi tìm luôn.
Và lần này thì tôi sẽ dùng một cách khác. Tôi sẽ chơi trò du kích từ trên không. Tôi dùng nỏ móc bám vào con Pte. Sau khi ổn định được cái tầm ngắm, tôi dùng súng bắn lưới bắn chói cái con Golden bên dưới đó, bắn chói từ trên cao luôn nhá. Và khi tôi quay lại con Pte và ngay lập tức bay xuống bên dưới thì con Golden đó lại biến mất tiếp. Tôi nghĩ là con Golden này khi nó bị dính sát thương thì nó sẽ bị hoảng sợ và nó sẽ có một cái khoảng thời gian, nếu như mà không sốc sát thương được cho nó để giết nó ngay lập tức thì nó sẽ biến mất. Thời gian hình như là chỉ khoảng 1 đến 2 phút thôi hay sao ấy. Trong máy tìm thú thì hiện tại thì không còn con nào cả. Có lẽ là tôi sẽ cần phải đi tìm một con gì đó có sát thương khủng khiếp hơn, có khả năng sốc sát thương nhanh hơn. Và tôi có tìm được một con Apex Mianka. Nó là một con nhện chúa, có vẻ như hình dáng được thu nhỏ lại một chút thì phải. Trong người tôi thì đang có sẵn cung và mũi tên của mod DOX. Tôi sẽ lại móc bám vào con Pte và đu xuống dưới để bắn cho dễ. Nhưng cây cung này khi bắn trúng một phát thì to bo tôi thấy nó tăng có được một chút nhưng mà có vẻ như là không ổn cho lắm thì phải. Con nhện nó phát hiện ra tôi đang nghĩ là nó sẽ không có thể làm gì được tôi, nhưng đó là một sai lầm lớn luôn ấy. Nó bắn tơ từ bên dưới đấy lên trên này luôn, và khi bị dính tơ thì tôi rụng như sung rụng luôn. Cái này bị ngất xong bị rụng xuống ấy. Lúc sau quay lại tôi muốn gọi con Pte về, nhưng vì nó đang ở trên cao quá nên là không có gọi được. Cũng may là ở gần đó có cái vách núi khá là cao, tôi sẽ cần phải đu lên trên đó trước. Sau đó là nhảy bung dù để tiếp cận con Pte. Cũng hay là con Pte nó không có vấn đề gì đó. Ui, ở đây vừa mới xuất hiện một con Apex Drake này. Chỉ số của nó cao phết nha, toàn gần 200 điểm cho mỗi chỉ số thôi. Tôi lấy cung tên ra định bắn nó, nhưng tôi chợt nghĩ ra là bắn cung tên thì không biết đến bao giờ nó mới ngất. Và tôi có nghiên cứu ra được một cái món vũ khí khá là hay. Nó là một quả bom khí độc này. Khi ném ra thì nó sẽ tạo hiệu ứng gây mê. Cái khói đó nó sẽ có hiệu lực trong 5 giây. Nguyên liệu chế tạo nó thì nhà tôi không thiếu. Nguyên liệu nhà tôi thì chắc phải chế được mấy chục quả luôn đấy. Tôi quay về nhà chế luôn mấy chục quả để dùng. Chế xong mấy quả bom gây mê, tôi quay lại tìm con Apex Race và ném vào đầu nó khoảng 10 mấy quả. Thực ra là do tôi ném bừa ném bậy, chứ ném chuẩn thì chắc là khoảng 10 quả là đủ rồi. Tìm ra được cái món vũ khí khá là ngon, cho nên thuần hóa được con này cũng khá là dễ. Tôi thấy nó dễ quá nên quay lại tìm con nhện, và tôi vẫn dùng cái cách cũ, nhưng thay vì bắn cung thì tôi sẽ ném bom. Nhưng mà kết quả thì nó lạ lắm, không những là không làm ngất được con nhện mà ngất luôn cả tôi lẫn thú bay. Tôi với con thú bay là rụng như sung rụng luôn. Mẹ nó cày vãi chưởng. Tôi về nhà làm gấp cái yên cưỡi cho con Rex rồi mang nó đi cày điểm gấp. Sau đó tôi quay lại cho con Rex nó đứng tanh. Ít ra thì con Rex nó có cái yên cưỡi, nó cũng đỡ được một phần sát thương đấy. Nếu yếu máu quá thì tôi cho nó vào cầu lại, rồi ném ra ngay lập tức thì sẽ hồi máu ngay thôi. Sau khi ném một vài quả bom khí độc thì con nhện nó cũng đã ngất rồi đây. Tôi cho nó ăn vài miếng thịt cừu là xong rồi. Và con nhện này thì nó có khả năng gọi ra mấy con nhện con. Tôi có thể tùy ý ra lệnh cho mấy con nhện con nó tấn công. Mấy con nhện con thì sẽ có thời gian biến mất, nó chỉ có xuất hiện trong một thời gian ngắn thôi. Sát thương từ mấy con nhện con thì không cao lắm đâu, nhưng được cái là bắn tơ làm chậm. Còn sát thương từ con nhện mẹ thì cắn cũng khá là được. Mỗi phát cắn sẽ có sát thương độc, nhờ thế mà có thể gây mê cho đối phương. Tính ra là có con này cũng hợp lý này. Dùng nó để đánh ngủ mấy con mà tôi cần bắt cũng được đấy, nhưng phải đi cày cho nó một ít điểm trước đã. Sau khi cày điểm xong, tôi có thử nghiệm lên trên một con Griffin và nó hiệu quả hơn tôi mong đợi nhiều. Có điều giáp của con nhện thì nó hơi yếu, mỗi lần bị cắn yếu máu thì phải bơm cho nó một cái bình máu để hồi máu lại. Đây rồi, bây giờ thì đã có một con thú bay siêu xịn sò rồi. Con Apex Griffin này thì không khác gì mấy con bình thường cả, nhưng đặc biệt hơn một cái, nó có cái chiêu tạo ra bão gió, gây sát thương cũng khá là thốn. Con này chịu khó cày cho nó mấy ít điểm thì cũng khá là ổn áp đấy chứ. Tính ra là nãy giờ tôi quên mất cái mục tiêu chính là phải đi bắt 2 con Apex Dilopho. Tôi sẽ cần phải bắt 2 con rồi mang chúng nó về nhà để cho chúng nó phối để lấy trứng. Trứng của con Dilopho là nguyên liệu để tiến hóa con Pygmy đó. Trong lúc loanh quanh khám phá thì tôi có bắt được thêm 2 con Pygmy nữa. Vậy là nhà tôi có 4 con để tiến hóa rồi. Nhưng khu vực nhà tôi hiện tại thì có vẻ như là hơi chật. Tôi sẽ mở rộng nó ra thêm một chút nha. Khu vực phía trước này tôi vừa mới mở rộng ra. Nếu mà có chật quá thì tôi sẽ mở rộng ra thêm sau. Và cái chuyến đi cày cấp cho con Griffin, tôi cũng kiếm được một ít thịt đùi của mob. Tuy là nó không có nhiều đâu, nhưng đủ để làm vài viên kẹo để tiến hóa cho một con đấy. Mấy cái kẹo này thì nó có nhiều màu.
Tôi cũng chẳng biết là mỗi màu nó sẽ có tác dụng như nào. Đọc qua thông tin thì nó không khác gì nhau cả. Tôi chế tạo thử một viên, tôi bỏ vào trong túi của con Agen, đợi vài giây cho nó ăn viên kẹo đó, nó sẽ xuất hiện một cái vòng tím xung quanh người nó. Và nếu thành công thì nó sẽ biến thành một cục nguyên tố, còn nếu thất bại thì xuất hiện một cái dòng chữ thôi. Tôi chế thêm vài viên nữa cho nó ăn. Và sau khi ăn 3 viên thì nó cũng đã thành công rồi đó. Nhưng đây vẫn chỉ là giai đoạn 2 thôi. Để hoàn thành được cái quá trình tiến hóa, nó yêu cầu tôi phải cho nó ăn 25 miếng thịt đùi của mob nữa thì mới có thể hoàn thành được cái quá trình tiến hóa. Xem chừng là phải đi farm khá là nhiều đấy. Trong nhà tôi hiện tại thì vẫn còn vài miếng nữa, vẫn có thể làm được thêm vài viên kẹo nữa, đủ số lượng cho mấy con còn lại luôn đấy chứ. Sau khi tiến hóa dạng 2 cho mấy con thú ở nhà tôi xong, tôi đi loanh quanh để farm thêm và có lấy được một quả trứng của con Apex Manticore. Con Manticore canh trứng thì tôi có vô tình giết nó rồi. Quả trứng của nó cấp độ cũng khá là cao. Cái này không biết mang về ấp thì nó sẽ như thế nào nhỉ? Bên sa mạc tôi gặp một con Biorex, một con Tech Rex Boss. Cái ngoại hình của nó to khủng khiếp luôn. Cấp và máu của nó thì lại không cao lắm đâu. Tôi lợi dụng ở trên cao gây sát thương vào nó. Và khi giết được nó thì tôi nhận được một đống xương sẩu của nó luôn. Còn gom xác của nó thì nhận được một đống đồ khác nữa. Nó có một cái artifact và được gần 1000 metal ingot nữa. Ở ngay gần đó nó có một con gì đó nữa cơ. Và đó một con golem hệ độc. Nó cũng là thú được tiến hóa lên đấy. Nhưng nó là thú hoang và tôi còn chưa kịp làm gì nó luôn cơ. Rồi từ đâu không biết xuất hiện một cái cục độc. Nó bay một phát thẳng vào người tôi, chết luôn cả người lẫn thú. Cũng may là cái chuyến đi vừa rồi tôi farm được khá là nhiều thịt đùi. Số lượng cũng được khá khá đấy, đủ để tiến hóa dạng 3 cho mấy con thú ở nhà của tôi luôn đấy. Và tôi sẽ tiến hóa con Argentavis trước. Sau khi cho nó ăn 25 miếng thịt đùi của mob thì nó cũng đã hoàn thành được cái quá trình tiến hóa rồi đây. Hình dáng của nó bây giờ là đã hoàn chỉnh. Và cái hình dáng của nó có vẻ như là to hơn cái dạng bình thường thì phải. Thực ra là to hơn rất nhiều luôn đấy chứ. Sát thương cơ bản của nó cũng cao nha. Cái này tăng điểm đầy đủ cho nó cũng hợp lý này. Nó còn có chiêu gọi đệ nữa. Mấy con đệ của nó cũng là mấy con Agen nhỏ. Sát thương của mấy con đệ cũng 10 mấy nghìn nha. Tính ra là mấy con đệ của nó sát thương còn to hơn chính bản thân nó cơ. Cái này là tôi không ngờ tới luôn đấy. Thực ra là bỏ công sức ra tiến hóa cho bọn này cũng không phí đâu. Ở đây tôi có thấy một con Bram Wheel. Tôi gọi mấy con đệ ra để tấn công nó xem sao. Ui, được phết nha. Sát thương khá là to, mà dứt điểm cũng khá nhanh. Cắn có mấy cái là chết luôn á. Giết xong con đó được quá trời đồ luôn. Còn có được thêm mấy cái yên công nghệ nữa cơ. Được của lò. Lúc sau tôi bắt gặp một con Golden đâu. Sát thương của mấy con đệ nó cũng không hề nhỏ đâu. Tôi cho bọn đệ nó dí và đánh con Golden đó. Lần này sát thương đã gây to hơn và cũng đã nhanh hơn, cho nên con Golden không có cơ hội biến mất luôn. Lút cái xác của con Golden, nó cho tôi khá là nhiều thịt đùi, kèm với đó là yên cưỡi nữa. Tính ra là bỏ công sức đi săn mấy con này cũng khá là đáng giá nha. Cái xác của nó thì không gom được, chắc ra nó làm bằng vàng nên là không có gom được xác đấy. Tôi có cho bọn đệ đánh nhau với con Manticore dạng tiến hóa hoang. Bọn đệ vừa mới bay vào thôi, còn chưa kịp làm gì đã bay màu hết cả lũ rồi. Chứng tỏ con Manticore dạng tiến hóa này nó khá là khỏe. Phải có một con gì đó khác mạnh hơn thì mới có thể đánh được nó. Hoặc là có thể bắt một con Pygmy và tiến hóa cho nó thành dạng đó. Ôi, ngay bên dưới có con Apex Manticore dạng X này. Con này thì không thuần hóa được, chỉ có thể là trộm trứng nó thôi. Và tôi sẽ giết nó trước để lấy trứng. Lúc gần hết máu thì nó quay đầu bỏ chạy. Cái này là bỏ của chạy lấy người này. Tôi thì không đuổi theo nó đâu. Đuổi theo nó thì sợ quả trứng nó despawn. Đây là cái kết cho đứa bỏ của chạy lấy người. Mình xin nhá. Trong chuyến đi vừa rồi thì tôi có lấy được 2 con Dron này. Bọn này chắc là để trưng bày trong nhà cho vui thôi, chứ máu với sát thương của nó thì lại hơi yếu. Còn một cái cuộn giấy này nữa. Đọc sơ qua thì nó sẽ triệu hồi một con gì đó. Không biết là thú đã được thuần hóa hay là một con boss nữa. Tôi sẽ kiếm một cái chỗ đứng xa nhà một chút. Cái cánh này thì lúc mà tôi đi farm mấy bọn thú hoang thì vô tình được thưởng, cho nên bây giờ có cánh để bay luôn. Và cái cuộn giấy đó là một con Bloodsucker. Con nhện này thì làm phương tiện di chuyển thôi, chứ con này mang ra đánh nhau thì nó lại hơi phế. Và cái chuyến đi vừa rồi tôi có kiếm được 2 cái Bram Kibble từ mấy con Bram Wheel đó. Nó là mấy con thú hoang đã được tiến hóa đấy. Cái món này thì sẽ có tác dụng là cho mấy con Wyvern hay là cho con Manticore nó ăn. Phải cho mấy con đó nó ăn thì tôi mới có thể cưỡi được nó. Con Wyvern này thì nó là phiên bản của map Crystal Island, nên thành ra điều khiển nó bay cũng khá là dễ, chứ không giống mấy cái map khác nó cứ lù đồ kiểu gì ấy. Và sát thương con này nó gây ra thì không cao lắm nha. Bị con Spino nó cắn cho muốn ỉa trong quần luôn.
Trong chuyến đi hồi nãy thì tôi có kiếm được cái bộ đồ này. Thực ra thì nó không hẳn là một bộ đồ, nó là mỗi hệ giáp một món thôi. Tác dụng của mỗi món nó sẽ phù hợp cho một vài con thú, sẽ được tăng sát thương. Như cái áo chi tin này thì sẽ được hồi máu này. Nếu mà full bộ hình như là được cộng dồn thì phải. Mà muốn kiếm được một cái bộ đồ hoàn chỉnh thì không dễ nha. Và con Wyvern này thì chắc chắn là tôi sẽ làm hành trưng bày trang trí cho nhà rồi. Chứ con này thì nó khá là yếu. Tôi tiến hóa tiếp cho mấy con thú của tôi, như là con khỉ với con Perte. Con Perte sau khi tiến hóa xong, bây giờ nó đã thành một con Tabezara rồi. Ngoại hình của nó là một con khổng lồ luôn. Còn con khỉ thì nó thành một con kinh công. Ngoại hình của nó thì chỉ có to hơn thôi. Con Tabezara thì nó chỉ được cái là bay nhanh thôi, chứ chiêu thức của nó thì không khác gì là cơ bản cả. Không có gọi đệ hay là một chiêu thức gì là hay ho cả. Có con kinh công này thì nó sẽ khác này. Bình thường thì nó sẽ ném người chơi, còn đây thì nó không khác gì cái phiên bản con bảo kê của con Pygmy cả. Nó sẽ ném một cái cục phân to đùng luôn. Sát thương của mỗi cục phân nó gây ra thì khá là to nha. Đây là sát thương cơ bản mà đã được 25k một phát rồi. Cái này mà tăng điểm lên thì không biết cỡ nào luôn đấy. Tôi đang nghĩ lúc tôi thuần hóa con Pygmy, lỡ may mà tôi dính một cục phân to như này nhỉ, thì chắc chắn là chuyển sinh ngay lập tức. Con kinh công này ngoài cái tác dụng ném phân to ra thì nó còn có tác dụng để farm quả và farm fiber nữa. Mà thực ra là cái bản chất của nó là có thể farm được như thế rồi mà. Chỉ có cái là trong phiên bản này thì nó sẽ farm được nhiều hơn thôi. Suýt nữa thì tôi quên là trong nhà tôi còn một con chưa tiến hóa nữa, đó là con Doedicorus. Sau khi tiến hóa xong thì nó không khác gì bản gốc là mấy, vẫn là có khả năng farm đá. Không, con này có khác anh em ạ. Khi nó cuộn tròn và lăn, những con thú nào mà bị nó lăn trúng thì sẽ bị chết ngay lập tức luôn, giống như kiểu là bị tai nạn giao thông vậy đấy. Nhưng mà lăn trúng thì không thấy nổ sát thương, lăn trúng một phát là chết luôn cơ. Có khi nào là sát thương vô hạn không nhỉ? Nếu mà sát thương vô hạn thì nó lại ảo quá. Còn sát thương quật đuôi của nó cũng khá cao, cũng được hơn 3k một phát đấy. Đến đây thì cũng đã là hết phần 1 rồi, tức là 50 ngày trong game đó anh em ạ. Bên trong cái mob này nó còn khá là nhiều điều thú vị mà tôi chưa khám phá hết. Hẹn gặp lại các bạn ở phần 2. Nhớ bấm like và đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ cái phần 2 nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.